vợ cả đang bận nấu cơm. Ông bố chồng hỏi còn bao lâu mới ăn được, vợ cả nói vừa mới nấu xong, có lẽ còn phải đợi thêm. Cô bảo ông bố chồng chờ chút, ông bố chồng bảo cô dọn xong ra gặp, ông có chuyện muốn nói. Vợ cả nói làm xong sẽ ra, rồi bắt đầu rửa bát. Bên ngoài, ông bố chồng tiếp tục hỏi bà mẹ chồng, hỏi chuyện xô ra lấy tiền người lạ, là thật hay giả. Bà mẹ chồng nói là thật, bà ta đúng là đã lấy rất nhiều tiền, nhưng tiền chưa tiêu. Ông bố chồng hỏi tiền đang ở đâu, bà mẹ chồng nói tiền ở chỗ xô ra, bà đã đòi nhiều lần, nhưng xô ra không đưa. Mụ nói để mụ giữ sẽ an toàn hơn. Ông bố chồng mắng bà mẹ chồng hồ đồ, tiền các người lấy của kẻ lạ, giờ mụ đòi tôi trả, còn muốn lấy cả nhà. Mất nhà rồi tôi và bà ở đâu? Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, chỉ cần ghi nhà sang tên Xô ra sẽ lấy tiền trả kẻ lạ, như vậy giữ được căn nhà, cả nhà cũng còn chỗ ở. Ông bố chồng lại hỏi, hai người có bàn sẵn không? Xô ra có thật là mang thai không? Ông nghi cặp song thai kia đều là giả, mục đích chỉ là chiếm nhà. Bà mẹ chồng nói, tuổi ông đã lớn rồi, sớm muộn cũng phải cho nhà, cho xô ra còn hơn cho vợ cả. Ông bố chồng nói, bây giờ ông không cho ai cả, ông không tin ai hết, cuộc sống ông cũng rất khó, nhà mình ở mà xô ra cứ nhòm ngó, vì muốn lấy nhà, nên còn dựng cả kịch bản. Thấy vợ cả định đi, ông bố chồng gọi cô lại, ông nói cô cũng thấy rồi, vì căn nhà mà ngày nào ông cũng bị tính toán. Ông biết cô rất hiếu thảo, nhưng bây giờ vẫn không thể sang tên cho cô, đợi khi ông già hơn, sẽ cân nhắc cho cô. Ông bố chồng mong vợ cả hiểu, ông nói mình sợ rồi, sợ cho nhà xong sẽ bị đuổi đi. Vợ cả nói với ông bố chồng, dù có cho nhà hay không, cô vẫn chăm sóc ông như cũ. Câu trả lời khiến ông bố chồng hài lòng, nhưng bà mẹ chồng không chịu được. Bà bước tới nói, xô ra cũng sẽ chăm sóc ông, bảo ông để nhà cho xô ra. Đúng lúc họ đang cãi nhau, bên ngoài có người gõ cửa, hóa ra là công an tới, đi cùng còn có kẻ lạ hôm qua. Người mặc đồng phục chào ông bố chồng, anh ta nói làm theo yêu cầu của người này, đến thu hồi căn nhà theo giấy tờ. Lần này rắc rối rồi, căn nhà của ông bố chồng còn giữ được không? Người lạ và anh cảnh sát tới thu nhà của ông bố chồng. Ông bố chồng nói nhà này là của ông, không liên quan gì tới người lạ. Người mặc đồng phục hỏi người lạ, có phải ông đã lấy tiền của ông ta không? Người lạ nói là đúng, chính ông ta đã lấy tiền, giờ không có tiền, nên muốn thu nhà, giấy tờ còn trong tay, có thể xem lại. Ông bố chồng nói với anh cảnh sát, không phải ông lấy tiền, mà là một người tên Xô Gia lấy, giấy tờ cũng do Xô Gia ký với ông ta, nên chuyện này không liên quan tới tôi. Nếu không tin, tôi lấy giấy đất ra, xem tên ghi là của ai. Ông bố chồng còn nói người mặc đồng phục đang bị người lạ lừa, đề nghị bắt người lạ lại. Người lạ nói giấy tờ do con dâu Xô Gia ký, nên căn nhà này cũng có phần của mụ. Giờ Xô Gia không có tiền, tới thu nhà là hợp lý. Ông bố chồng chỉ vào vợ cả, nói đây mới là con dâu của ông chỉ có một con dâu là vợ cả. Ngừa một lạ bảo người mặc đồng phục, đã tới rồi thì đuổi họ đi, để lấy lại căn nhà của mình. Ông bố chồng bảo hắn cút đi, nếu không có anh cảnh sát, hắn đã bị đánh rồi. Kế hoạch của hắn và Xô Gia đã bị ông nhìn thấu. Người lạ vẫn bám lấy, bắt xem lại giấy tờ, trên đó ghi rõ, không tiền thì lấy nhà. Anh cảnh sát cũng rối trí, chưa biết xử lý thế nào. Anh ta liên tục trấn an người lạ, bảo bình tĩnh lại. Vợ cả nói với anh cảnh sát, người lạ và Xô Gia là một phe, tiền là Xô Gia lấy, sao lại tới đòi ông bố chồng? Anh cảnh sát như đã hiểu ra, bảo người lạ đi tìm Xô Gia, đừng ở đây gây chuyện. Anh nói giấy tờ ghi rất rõ, người lấy tiền là Xô Gia. Ông bố chồng khen ngợi, cách xử lý rất công bằng. Ông nói nhà này là của tôi, không liên quan Xô Gia, rồi mời người mặc đồng phục vào uống trà. Người lạ nói Xô Gia giờ không có tiền, hắn đã tới tìm rồi. Xô Gia bảo tới đây lấy nhà. Anh cảnh sát nói ai lấy tiền thì tìm người đó, không có tiền cũng không được gây rối ở đây. Anh gọi người lạ cùng đi, tới tìm Xô Gia giải quyết. Thấy anh cảnh sát muốn đi tìm Xô Gia, người lạ nói hôm nay còn việc, để hôm khác sẽ tìm Xô Gia, rồi bọn họ rời đi. Bà mẹ chồng lại sai vợ cả làm việc, bảo quét dọn sạch sân, rồi dọn cả kho. Nói xong bà mẹ chồng định vào nhà nghỉ, vợ cả nói với bà, đang quét sân nên không có thời gian. Ông bố chồng lên tiếng, bảo bà mẹ chồng đi dọn kho, không thể để mọi việc cho vợ cả làm hết. Lời ông bố chồng vẫn có trọng lượng. Bà mẹ chồng quay sang dọn kho, nhưng lúc dọn đồ, miệng bà ta nói toàn lời khó nghe.
Bà nói vợ cả không quan tâm mình, giờ còn bắt bà làm việc. Bà nói Xô Gia tốt với bà hơn, nên rất ghét vợ cả. Mặc bà mẹ chồng nói gì, vợ cả vẫn không định giúp. Thấy vợ cả không thèm để ý, bà mẹ chồng lại lấy đồ ra, định rửa rồi mang vào lại, đặt ngay trước cửa kho. Bà còn bảo vợ cả, đống này đều để cô dọn, đừng mong tôi giúp. Nói xong bà mẹ chồng bỏ đi. Vợ cả vẫn không để ý, tiếp tục quét sân. Thấy vợ cả không phản ứng, bà mẹ chồng lại ra gây sự. Bà bảo quét lại kho, đợi Xô Gia về thì cho vợ cả ở kho. Bà mẹ chồng thật quá đáng. Vợ cả liền ngừng quét sân, cầm chổi ném thẳng vào kho, bảo bà mẹ chồng tự đi dọn. Cô nói Xô Gia về thì chỉ có thể ở kho mà thôi. Nói xong bế con gái nhỏ vào nhà nghỉ. Cách làm của vợ cả tôi hoàn toàn ủng hộ. Quá hiền chỉ bị bà mẹ chồng bắt nạt. Vợ cả đi rồi, bà mẹ chồng đành tự dọn kho. Ông bố chồng tới hỏi bà mẹ chồng, sao lại thế? Vì sao vợ cả bỏ đi? Có phải lại định đuổi cô ấy? Bà mẹ chồng nói đúng vậy, bà muốn đuổi vợ cả vì vợ cả không giúp bà làm việc. Bà nói Xô Gia tốt hơn. Ông bố chồng bảo biết đủ đi, giờ chỉ dọn mỗi cái kho. Nếu đuổi vợ cả, vừa không trông cậy được Xô Gia, lại còn phải hầu Xô Gia, việc nhà cũng không ai làm. Bà mẹ chồng nói Xô Gia vẫn tốt hơn, thà hầu Xô Gia còn hơn giữ vợ cả. Nói rồi lại vào nhà gây sự. Bà mẹ chồng đúng là mê muội, cờ con dâu tốt lại không biết thương, cứ banh Xô Gia như vậy. Tình huống này tuy hiếm, nhưng nghĩ kỹ thì ngoài đời vẫn có mẹ chồng kỳ quái thế này. Bà mẹ chồng lôi vợ cả từ trong nhà ra, nói vợ cả chỉ biết ăn rồi lười làm, giờ đến việc nhà cũng không làm, lại còn bắt bà làm thay. Vợ cả nói với bà, cô sẽ không dọn kho cho bà, nếu thấy kho bẩn, bà tự đi mà dọn. Bà mẹ chồng nói không được, bà nhất quyết bắt vợ cả dọn kho, nếu vợ cả không dọn, bà sẽ không nương tay. Nói rồi định ra tay, còn đẩy vợ cả về phía kho. Vợ cả lần này phản kháng, vẫn nói mình không dọn kho, cô có thể dọn cả căn nhà, nhưng riêng kho thì không, vì Xô Gia từng ở chỗ đó. Vợ cả cầm dụng cụ ngoài sân, chưa rửa đã ném lại vào kho. Thấy vợ cả dám không nghe lời, bà mẹ chồng xông tới đánh cô. Vợ cả thẳng tay hất bà ra. Ông bố chồng nghe tiếng ồn, biết bà mẹ chồng lại bắt nạt vợ cả, liền hỏi có chuyện gì. Bà mẹ chồng bảo ông đừng xen vào. Bà mẹ chồng giờ đã cứng đầu, còn dám cãi nhau với ông bố chồng. Nhưng bà ra tay rất nhanh vừa mạnh hơn ông. Ông bố chồng còn bị trúng mấy cái. Bà mẹ chồng lại cầm gậy gỗ, đe dọa ông đừng cản bà dạy dỗ vợ cả, nếu không bà sẽ ra tay với ông. Ông bố chồng chỉ dọa miệng, chứ không dám đánh thật, càng khiến bà mẹ chồng thêm lấn tới. Bà cầm gậy đánh vợ cả, bắt cô cầm túi rác, đem bỏ vào thùng. Vợ cả không chịu làm, bà mẹ chồng liền đuổi theo phía sau. Ông bố chồng vội chặn bà lại, cảnh cáo nếu còn làm vậy, ông sẽ không nương tay. Bà mẹ chồng nói chỉ bảo cô vứt rác, mà cô cũng không chịu. Sau này tôi già rồi, chắc chắn cô không chăm tôi. Hôm nay tôi phải bắt vợ cả nghe lời, nếu không tôi sẽ đuổi cô khỏi nhà lớn. Vợ cả nói nhà lớn là của cô sẽ không đi đâu cả. Bà mẹ chồng đặt túi rác xuống, cầm gậy quay lại đánh vợ cả. Ông bố chồng nói bà mẹ chồng làm loạn, nếu đuổi vợ cả đi, sẽ không còn ai chăm ông nữa, nên ông quay sang đánh bà mẹ chồng. Thật ra, ông bố chồng cũng đang lợi dụng vợ cả, lợi dụng sự hiền lành của cô, liên tục vẽ ra hứa hẹn, chỉ để giữ vợ cả ở lại chăm ông. Bà mẹ chồng lại bắt đầu làm loạn, bà đuổi vợ cả ra khỏi nhà. Bà nói chỉ cần vợ cả con ở đây, ông bố chồng sẽ không cho nhà cho Xô Gia. Bà muốn thay Xô Gia dọn sạch chướng ngại vật. Bà mẹ chồng hoàn toàn phát điên, chẳng biết Xô Gia nói gì với bà, mà bà liều mạng lo cho Xô Gia như vậy. Ông bố chồng đè bà mẹ chồng xuống đất, bảo vợ cả bế con gái nhỏ đi, để tránh bị thương. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, dù bà có đuổi vợ cả đi, ông cũng không cho nhà cho Xô Gia. Ông bảo bà tỉnh lại đi. Bà mẹ chồng nói nhà nhất định phải cho Xô Gia, nếu không bà sẽ làm loạn mãi. Ông bố chồng hỏi Xô Gia cho bà cái gì mà bà bảo vệ cô ta như vậy. Bà mẹ chồng lại hỏi vợ cả có cho ông lợi ích gì không, mà lần nào bà đuổi cô, ông cũng cản. Lúc này vợ cả từ trong nhà đi ra, nói mình ở nhà luôn chịu khó làm lụng. Không ngờ bà mẹ chồng lại hận mình đến vậy. Cô hỏi bà mẹ chồng rốt cuộc vì sao. Bà mẹ chồng nói Xô Gia mang thai con trai, bà muốn bế cháu trai. Ai cho bà bế cháu trai, bà cho nhà người đó. Ông bố chồng bảo bà đừng nói bậy,
Trong lòng ông trai hay gái đều như nhau, miệng thì nói vậy, nhưng ông bố chồng vẫn thích cháu trai, không thì ông đã sớm cho nhà vợ cả rồi, cũng không cần ngày nào cũng vẽ ra hứa hẹn. Bà mẹ chồng đứng dậy hỏi ông bố chồng, chẳng lẽ ông không muốn cháu trai sao? Ông bố chồng giơ tay định đánh bà mẹ chồng nói, ông ngày nào cũng hỏi xô ra có động tĩnh không, chẳng phải muốn biết là trai hay gái sao? Bà mẹ chồng nói rất đúng, trước đó ông bố chồng luôn dò hỏi chuyện xô ra, chỉ để biết là trai hay gái. Bà mẹ chồng còn nói, ông bố chồng là kẻ xấu nhất, đã lừa vợ cả quá nhiều. Ông bố chồng bảo bà đừng nói nữa, rồi bắt đầu dạy dỗ bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng cũng không nhịn, hai người lao vào đánh nhau, họ bị dồn tới góc tường. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, sau này không được nói mấy lời vừa rồi nữa. Bà mẹ chồng bảo ông cho nhà cho xô ra, chỉ cần cho nhà, bà sẽ không nói nữa. Ông bố chồng nói lười quan tâm bà muốn nói gì thì nói, dù sao ông cũng không cho nhà rồi sẽ không còn ai chăm ông. Bà mẹ chồng nói không cho nhà thì bà sẽ phá rối mỗi ngày. Bà đi tới chỗ phơi quần áo, rồi nói sẽ ném hết quần áo ông bố chồng phơi xuống đất. Ông bố chồng nói vợ cả đang giận, nếu bà ném quần áo thì chỉ mình bà giặt cho ông. Lúc này bà mẹ chồng mới thôi tay, ông bố chồng còn khích bà ném đi. Bà mẹ chồng nói bà đâu có ngu như vậy. Vợ cả làm xong đồ ăn, cô hỏi ông bố chồng, sao đến giờ vẫn không cho nhà, có phải vì cô không sinh con trai? Ông bố chồng nói không phải, là vợ cả nghĩ nhiều. Ông bảo cô cứ yên tâm, nhà chắc chắn sẽ cho cô. Trong lòng ông vợ cả mới là con dâu. Nói xong ông liền lảng sang chuyện khác. Ông nói mình khát, bảo bà mẹ chồng rót nước. Bà mẹ chồng mở tủ lạnh, lấy sữa của con gái cả. Ông bố chồng nói sữa là của con gái cả, không ai được uống. Nhưng bà mẹ chồng mặc kệ, bà rót ra uống luôn. Ông bố chồng tức giận ra phòng khách, đúng lúc có người gõ cửa. Ông bố chồng gọi vợ cả đi mở. Vợ cả thấy quần áo bị ném dưới đất, cô nhặt lên thấy là đồ ông bố chồng, liền vào nói với ông, quần áo của ông bị ném xuống đất. Ông bố chồng nói chắc chắn do bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng lại nói vợ cả vừa ném, giờ còn quay lại vu oan cho bà. Bà mẹ chồng bảo vợ cả đi giặt ngay. Vợ cả cầm đồ ra ngoài, tiện tay ném luôn, cô cũng không giặt, rồi mới đi mở cửa. Nhìn quanh không thấy ai, cô đóng cửa lại. Vừa vào nhà, đã thấy ông bố chồng đang mắng bà mẹ chồng. Ông nói bà dám ném đồ của ông, còn vu oan vợ cả. Ông bắt bà mẹ chồng đi giặt ngay. Vợ cả nói đồ vẫn ở ngoài, ai ném thì người đó giặt. Bà mẹ chồng nói không phải bà ném, là vợ cả vu oan. Vợ cả nói tùy các người giặt hay không, rồi bỏ đi. Ông bố chồng đẩy bà mẹ chồng ra ngoài, bắt bà giặt quần áo. Bà mẹ chồng nói nếu bắt bà giặt, bà sẽ rời đi ngay, xem ông sống không có bà thế nào. Ông bố chồng không thèm để ý, bà mẹ chồng thật sự bỏ đi. Một lúc sau bà lại quay về, bà nói ông bố chồng thay lòng, trong mắt chỉ có vợ cả. Bà bắt ông phải nhận lỗi, nếu không bà sẽ ly hôn. Ông bố chồng nói ông sớm không cần bà nữa, muốn ly hôn ông tuyệt đối không cản. Bà mẹ chồng nói ly hôn xong phải cho bà căn nhà, bà hầu hạ ông bao năm, chỉ cần căn nhà. Ông bố chồng nói sẽ không cho bà thứ gì, ông còn nói mai sẽ đi ly hôn. Bà mẹ chồng sợ hãi, bà nhặt quần áo lên, rồi nói với ông bố chồng, bà thương hại nên mới giặt giúp, chứ không phải bà không rời được ông, chứ không phải bà sợ ông. Bà mẹ chồng vì căn nhà đúng là nghĩ đủ cách, chẳng biết bà tin xô ra đến vậy. Rốt cuộc xô ra sẽ cho bà điều gì? Tin rằng có ngày bà mẹ chồng sẽ hối hận. Ông bố chồng chỉ đạo vợ cả, bảo cô đánh rụng lá trên cây, để mùa đông dùng làm mồi nhóm lửa. Vợ cả cầm dụng cụ đứng dưới cây loay hoay, nhưng mãi vẫn không làm. Ông bố chồng hỏi sao vậy? Vợ cả nói mình không biết làm thế nào. Ông bố chồng cầm gậy từ tay cô, bắt đầu làm mẫu. Ông vừa đánh lá, vừa bảo vợ cả đứng xem. Do lá cây chưa khô hẳn, nên rụng xuống rất ít. Ông bố chồng nói do dụng cụ, ông phải gia công lại cây gậy. Nói xong ông ra sân, bắt đầu sửa dụng cụ. Ông bố chồng cũng có tay nghề, chẳng mấy chốc đã sửa xong. Ông cầm lên thử cảm giác, rồi nói với vợ cả có dụng cụ này, lá cây sẽ dễ bị đánh rụng. Nhìn dụng cụ này, trông giống đồ phơi lúa, không giống dụng cụ đánh lá. Ông bố chồng còn bảo vợ cả thử. Vợ cả đẩy thử dưới đất vài lần, khen dụng cụ làm khá tốt, chỉ là hơi khó dùng. Ông bố chồng cầm lại, tự mình thử thêm. Ông nói dụng cụ không có vấn đề, là vợ cả chưa biết dùng, lát nữa ông sẽ dạy lại. Nhưng dùng chưa được mấy lần, dụng cụ đã hỏng. Ông bố chồng lại cầm sửa tiếp. Bà mẹ chồng từ trong nhà bước ra, ngồi dưới đất ăn cơm. Giờ bà tự nấu tự ăn. Trong lúc ăn, bà mẹ chồng cũng không để ý cháu mình, chỉ cần bà ăn no là được. Ông bố chồng bảo bà cho cháu gái ăn chút. Bà mẹ chồng nói đây là đồ bà nấu, cháu muốn ăn thì bảo vợ cả nấu.
Ông bố chồng nói chưa thấy bà nội nào như bà. Cho trẻ ăn vài miếng thì sao? Vợ cả cũng nói con bé ở ngay bên bà, tiện tay cho ăn mấy miếng có sao đâu. Bà mẹ chồng nói không, còn không đủ cho bà ăn nữa là. Nói xong bà lại ăn ngon lành. Ông bố chồng nói bà cứ đợi đi, sẽ có ngày hối hận. Con gái cả bế em gái đến trước mặt bà mẹ chồng, cứ đứng đó nhìn bà ăn. Bà mẹ chồng có chút ngượng ngùng, cuối cùng cũng kiêng miệng vì cháu. Bà mẹ chồng đúng là vậy, đến cháu ruột cũng không thương. Có lẽ vì ghét vợ cả nên bà mới cư xử như thế. Dù sao thì cuối cùng bà mẹ chồng cũng cho cháu ăn. Chuyện của người lớn, không nên kéo trẻ con vào. Vợ cả đang quét lá ngoài sân. Bà mẹ chồng nói trên cây còn nhiều lá, bắt vợ cả đánh rụng hết xuống. Ông bố chồng nói lá đã đánh rồi, nhưng không rụng được, đợi vài hôm rồi tính. Nói xong ông kéo bà mẹ chồng về. Bà mẹ chồng đi một vòng rồi quay lại. Bà ngồi dưới gốc cây, ra lệnh cho vợ cả đi xem xô ra. Xem xô ra sinh chưa? Vợ cả bảo bà tự đi. Bà mẹ chồng lại bắt đầu gây chuyện. Bà cầm đống lá vợ cả vừa quét, đổ thẳng lên đầu vợ cả. Bà nói dám không nghe lời, đây là cái giá phải trả. Vợ cả đứng dậy cãi lại bà. Ông bố chồng cũng tới. Vợ cả kể lại chuyện vừa rồi. Cô nói mình không dọn nữa, rồi quay vào nhà. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, không phải như vợ cả nói, toàn là lỗi của vợ cả. Vợ cả quay lại nói, đống này để bà mẹ chồng tự dọn. Ông bố chồng cũng bảo bà mẹ chồng dọn. Toàn bà rảnh rỗi gây chuyện. Bà mẹ chồng lúc này ngoan hẳn, bờ gom lá bỏ lại vào chậu, nhưng không mang đi đổ, mà trút hết ra giữa sân. Bà nói sân là vợ cả phụ trách, nên bắt vợ cả dọn. Bà mẹ chồng thật quá đáng. Bà còn thua cả con gái cả, nhỏ vậy cũng biết quét rác. Vợ cả nói với bà mẹ chồng, rác bà đổ ra thì bà phải tự dọn. Bà mẹ chồng bắt đầu nói lời khó nghe. Vợ cả tiến lên dạy cho bà một trận. Bà mẹ chồng lao vào đánh nhau. Con gái cả chạy tới giúp mẹ, cầm đồ gõ vào bà mẹ chồng. Con gái cả thật đáng yêu, nhỏ vậy đã biết bảo vệ mẹ. Ông bố chồng đứng xem một lúc, rồi tới can bà mẹ chồng. Vợ cả tiếp tục bảo bà mẹ chồng dọn sạch, nhưng bà mẹ chồng không muốn dọn. Bà lại cầm đồ định đánh. Vợ cả và ông bố chồng chặn lại. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, nếu bà không dọn thì rời khỏi nhà. Bà mẹ chồng thật sự bỏ đi. Bà nói thả đi còn hơn dọn dẹp. Bà mẹ chồng đi rồi vợ cả cũng đi. Ông bố chồng đành tự cầm chổi dọn sân. Ông bố chồng tới bênh vực Maria, vì Maria bị bắt nạt. Ông bảo con gái đi gọi mình. Lúc này ông đi rất nhanh, chân đau cũng không còn. Ông tới nhà Maria. Maria đang cãi nhau dữ dội với vợ lẽ. Chưa tới nơi ông đã quát họ dừng lại. Maria thấy ông tới, cô lập tức có chỗ dựa. Cô nói với ông, vợ lẽ của chồng cũ đang bắt nạt cô. Cô đã đuổi chồng cũ đi rồi, nhưng vợ lẽ vẫn lì lợm ở lại. Ông bố chồng kéo vợ lẽ ra ngoài, lực kéo rất mạnh, còn nặng tay hơn lúc dạy dỗ bà mẹ chồng. Vợ lẽ hỏi dựa vào đâu mà đuổi cô ta. Ông nói, nhà này ông cho Maria thuê, Maria mới là chủ ở đây. Ông hỏi Maria có bị thương không. Maria nói mình vẫn ổn, chỉ cần đuổi vợ lẽ đi là được. Ông làm đúng lời Maria nói. Cô bảo sao ông làm vậy? Giá ở nhà ông cũng nghiêm với bà mẹ chồng, thì vợ cả đã không bị bắt nạt. Vợ lẽ nói ông bị Maria lừa. Chồng cũ thực ra không hề rời đi, chỉ bị Maria ép ra ngoài tìm việc, vì trong nhà đã hết đồ ăn. Maria vừa bắt chồng cũ kiếm tiền, lại vừa nhờ ông mang đồ tiếp tế. Dù vợ lẽ nói không sai, nhưng ông bố chồng vẫn không tin. Ông tiếp tục đuổi vợ lẽ đi, bảo đừng chia rẽ ông và Maria. Maria trong nhà cũng la lên, nói vợ lẽ đang nói dối. Cô đã cắt đứt hoàn toàn với chồng cũ. Vợ lẽ vì không có chỗ ở nên mới lì lợm không chịu đi. Dễ thấy ông bố chồng tin Maria. Ông nói với vợ lẽ chồng cô đã rời đi, anh ta không còn liên quan Maria, cô ở lại đây là không đúng. Ông bố chồng cố giảng đạo lý. Vợ lẽ nói ông bị Maria lừa. Maria lại nói muốn tiếp tục qua lại với ông. Cô không rời được ông. Vợ lẽ nghe tới đây không chịu nổi. Cô nói Maria đang nói dối, rồi đẩy Maria ngã xuống. Ông bố chồng liền xông ra. Ông cấm vợ lẽ tiếp tục bắt nạt Maria. Rõ ràng ông muốn thể hiện trước mặt Maria. Dù vợ lẽ đã ngã xuống, ông vẫn tiến tới đá thêm mấy cái. Maria bảo ông đuổi vợ lẽ đi, chỉ cần đuổi đi là được, cô sẽ tiếp tục qua lại với ông. Nghe vậy ông bố chồng càng hăng hơn. Dù vợ lẽ ngồi lì dưới đất, ông vẫn kéo cô ta ra ngoài. Ông bố chồng đã hoàn toàn mê muội vì Maria. Vợ cả đang dọn dẹp sân, bà mẹ chồng lại bắt đầu ra tay. Bà ta vừa làm vừa nói,
bắt vợ cả không được tranh nhà phải để cho xô ra, vì bà ta nghĩ tới cháu trai. Người quay phim đứng ra can ngăn, bảo bà mẹ chồng buông tay, tiếp tục sẽ làm vợ cả gặp nguy hiểm, nhưng bà ta vẫn không buông. Bà nói chỉ cần giao nhà cho xô ra thì bà mới chịu dừng. Bà còn trấn an vợ cả, chỉ cần giao nhà, bà sẽ nói đỡ giúp, cho vợ cả tiếp tục ở lại, nhưng chỉ được ở kho. Vợ cả nói với bà ta, nhà vẫn đứng tên ông bố chồng, ông chưa cho tôi, muốn nhà thì đi tìm ông bố chồng. Bà mẹ chồng nói ông không cho xô ra là vì còn có cô. Bà bắt vợ cả tự bỏ quyền nhà, như vậy nhà sẽ thuộc xô ra. Vợ cả lớn tiếng gọi ông bố chồng, bảo ông ra đây làm chứng. Bà mẹ chồng nói ông không có nhà, có gọi cũng không ai ra. Vợ cả xin bà ta buông tay, cô sắp không chịu nổi. Người quay phim vẫn đứng can, bà mẹ chồng đuổi anh ta đi, cấm can thiệp chuyện nhà bà. Đúng lúc ông bố chồng về tới, ông thấy bà ta đang đánh vợ cả, ông chạy vội tới. Ông bố chồng kéo bà ta ra, chỉ đánh bà ta lấy lệ vài cái. Rõ ràng ông vẫn không nỡ nặng tay. Bà mẹ chồng nói sẽ liều với ông, ép ông giao nhà cho xô ra, nếu không bà sẽ làm loạn mãi. Vợ cả ho sặc liên tục, cô đứng dậy phản công bà ta. Ông không dám ra tay thì cô tự làm. Cô kéo bà ta ra gốc cây, cầm sợi dây, muốn bà ta nếm lại cảm giác vừa rồi. Ông bố chồng xót bà ta, liền kéo bà ta dậy, rồi đuổi bà ta đi, bắt rời khỏi đây. Ông sợ bà ta chịu thiệt, ông bố chồng vẫn che chở bà ta. Vợ cả thấy bà ta định chạy, liền đuổi theo kéo lại. Ông bố chồng tiếp tục đẩy ra ngoài, bảo vợ cả buông tay, cấm tiếp tục dây dưa. Lần này vợ cả không nghe nữa, cô tranh thủ đánh bà ta mấy cái. Cuối cùng ông mới tách được họ ra. Ông đẩy bà ta ra ngoài, vợ cả còn muốn đuổi theo, nhưng ông đã đóng cổng. Ông bảo vợ cả vào nghỉ trước, rồi đi tới nói với cô, có chuyện gì không thể nói đàng hoàng sao? Sao cứ phải động tay chân? Hôm nay vợ cả bỗng khác thường, cô cầm chổi đuổi bà mẹ chồng đi. Bà mẹ chồng nói nhà là của ông bố chồng, vợ cả không có quyền đuổi bà ta, muốn đuổi chỉ có ông bố chồng. Sau khi tới nhà Maria một chuyến, ông bố chồng lại bị Maria mê hoặc, ông cũng bắt đầu đuổi bà mẹ chồng. Ông nói bà ta quá xấu xa, giữ lại chỉ làm loạn thêm. Ông bảo bà ta đi tìm xô ra, ông không muốn nhìn thấy nữa. Bà mẹ chồng không muốn đi, nhưng ông bố chồng khóa thẳng cổng. Bà mẹ chồng đành rời đi. Trong nhà cuối cùng cũng yên tĩnh, vợ cả lấy chăn ra, bế con gái nhỏ ra chải tóc. Cô nói sữa bột của con đã hết, giờ Abu cũng không ở nhà. Cô muốn ông bố chồng mua sữa cho bé. Ông nói mình không có tiền, bảo vợ cả ra ngoài tìm việc hoặc đi tìm Abu xin tiền. Vợ cả nói, cô không biết Abu làm ở đâu. Hơn nữa nếu cô đi, trong nhà không ai trông con. Lần này người quay phim không giúp, anh ta muốn xem ông bố chồng xử lý ra sao. Mỗi lần ông đi tìm Maria, đều mang theo đủ thứ đồ. Giờ cháu gái hết sữa, ông lại nói mình bất lực. Ông bố chồng đúng là tàn nhẫn nhất. Vợ cả đề nghị với ông, hay là sang nhà hàng xóm mượn trước, đợi Abu về rồi trả. Nhưng ông vẫn không chịu đi. Ông nói đang mùa hái quả dại, cô có thể ra ngoài hái, mang ra tiệm đổi lấy tiền. Đúng là ông cũng nghĩ ra được. Vợ cả đồng ý, vì cô không muốn con gái bị đói. Cô mặc thêm đồ cho con gái lớn, vì nơi hái quả ở trong núi sâu. Cô không thể vì hái quả mà để con gái cả bị cảm, như vậy còn phiền hơn. Chuẩn bị xong, vợ cả lại vào kho lấy thêm vài dụng cụ, rồi dẫn con gái cả lên đường. Đi chưa được bao xa, vợ cả lo ông bố chồng không trông con, nên quay lại ngay. Cô bảo ông đi cùng, khi cô hái quả, ông có thể trông giúp con nhỏ. Việc hái quả là do ông đồng ý, ông không còn cách từ chối, chỉ đành đi cùng vợ cả. Không biết lúc này ông có hối hận không? Hối hận vì không chịu đưa tiền cho vợ cả. Vợ cả tới nơi hái quả dại, cô sắp xếp chỗ cho con gái nhỏ, rồi gọi ông bố chồng đi đập quả. Ông nói đi xa vậy đã mệt lắm rồi, ông ở lại trông con nhỏ. Vợ cả nói một mình cô không làm nổi, nếu ông không đập quả, thì đứng dưới cây nhặt giúp cô. Ông bố chồng đành đồng ý, vợ cả trèo lên cây, dùng dụng cụ đập quả. Ông cùng con gái lớn nhặt bên dưới, tốc độ của ông rất chậm, dưới đất rơi đầy quả. Vợ cả đập một lúc, lại trèo xuống nhặt được một lúc, ông bố chồng lại đi lang thang, chẳng hề để tâm việc nhặt quả, không biết đang nghĩ gì trong đầu. Có lẽ nghĩ chuyện cưới Maria, hoặc chuyện xô ra sinh trai hay gái. Con gái nhỏ ở một mình bên cạnh, vợ cả không yên tâm, cô bế con lại, giao cho con gái lớn trông giúp. Quả trên cây quả thật rất nhiều, chẳng bao lâu, vợ cả đã nhặt đầy một xô. Cô đổ vào bao, rồi tiếp tục nhặt. Ông bố chồng đi một vòng lại quay về.
cũng bắt đầu nhặt quả. Ông nói với vợ cả, không ngờ ở đây nhiều quả thế, sau này ngày nào cũng có thể tới. Như vậy tiền sữa và chi tiêu trong nhà đều có chỗ dựa rồi. Vợ cả nói cô cũng không ngờ nhiều vậy, cô sẵn sàng tới nhặt, nhưng con gái nhỏ cần có người trông coi. Cô hy vọng mỗi lần đi, ông bố chồng có thể đi cùng. Ông nói mình đã lớn tuổi, ngày nào cũng vậy thì chịu không nổi. Lần sau vợ cả ra ngoài, cứ để con gái nhỏ ở nhà cho ông trông. Như vậy cô cũng đỡ lo, lại nhặt được nhiều quả hơn. Nói cho cùng, ông bố chồng vừa không muốn bỏ tiền, lại không muốn bỏ sức, còn muốn vợ cả chăm sóc ông. Ông tính toán thật quá đáng, chỉ có vợ cả mới tin lời ông, đổi lại là người khác, đã sớm bỏ đi rồi. Họ nhặt được rất nhiều quả. Ông bố chồng nói mình mệt lắm rồi, số quả này chắc đủ đổi một hộp sữa cho bé. Hôm nay tới đây thôi, nếu chưa đủ thì để vợ cả tự tới nhặt. Ông muốn nghỉ ngơi. Vợ cả nhìn lại một lượt, cô biết nhặt nữa mình cũng không mang nổi. Ông bố chồng chắc chắn không giúp xách, nên cô đành đồng ý. Trên đường về, vợ cả bế con gái nhỏ, trên lưng cõng bao quả. Ông bố chồng chỉ cầm cái xô rỗng. Đi được một đoạn, con gái nhỏ bỗng rơi khỏi tay vợ cả. Ông bố chồng liếc nhìn, rồi bỏ đi, không hề giúp đỡ.